ra. Đùa. Đùa ấy rồi, không chơi nữa. Đùa ấy. Tôi viết nên đây với tất cả tâm sự về tình yêu đôi lứa. Ngờ đâu trắng tay ân tình chưa dám ngỏ mà ngỡ như lạ nàng. Và tình yêu đó em chôn giấu trong tim, và mộng thời gian có làm mờ đi kỷ niệm của đôi chúng mình. À! Giật mình chưa? Giật mình chưa? À! Không hét à? Sao mẹ lên lại không hét?